Thưa quý vị và các bạn, Quảng Ninh là vùng đất có nhiều ca khúc hay viết về thợ mỏ. Trong quá khứ, Quảng Ninh đã từng là nơi đón nhận đông đảo các nhạc sĩ trung ương về thực tế sáng tác. Và với niềm hứng khởi cùng cảm hứng sáng tạo nghệ thuật, nhiều nhạc sĩ đã để lại những tác phẩm hay. Không ít ca khúc trong số đó đã trở thành niềm tự hào của những người thợ mỏ mỗi khi họ cất lên tiếng hát. Đáng chú ý là những tác phẩm âm nhạc của nhạc sĩ Đức Nhuận như bài ca Công nhân vùng mỏ, Nghe tiếng pháo khe xanh, Xe đêm trên công trường. Nổi bật nhất trong số này là ca khúc Xe đêm trên công trường, thể hiện hình ảnh đất và người vùng mỏ hiện lên sinh động trong quá trình lao động sản xuất trên những khai trường than rộng lớn. Những câu hát hùng hồn, khí thế sẽ được thể hiện bởi tam ca Đức Bắc, Quang Ước, Thanh Trúc. Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức ca khúc này. Sao những đoàn xe đi lên thật cao, khói tỏa lan nghe trong đêm khuya, như những chiến xa đang lao nhanh ra chiến trường. Bật đèn lên cho xe đi vào ca, đất đã chờ ta đâu để vọng lên, nhìn bài tình ca vui dâng dâng trong đêm. Về vùng than sáng mãi quê hương, non nước thanh bình, tròn niềm tin nơi yêu thương, khung tình ta hồi thúc trong lòng ta, đường của ta đi lên trên tầng cao, mỗi tiếng chào nhau mang bao tình yêu, dạo dực tuổi thanh niên tin yêu vơi khơi, nhìn dòng thơm lấp lánh dưới trời là niềm vui chấp cánh cuộc đời. Đàn tiếng nhanh vào ca, bầu trời đêm xe ta đi vào ca. Trầm lắng những đoàn xe trên công trường xa, những đoàn xe âm vang bao la, trong tiếng máy quan đang đi đua vào chiến xe. Đường của ta đi lên trên tầng cao, mỗi tiếng chào nhau mang bao tình yêu, rao rực tuổi thanh niên tin yêu vơi khơi. Nhìn dòng than lấp lánh dưới tiếng lên vào ta, bầu trời đêm.